Đây là Kale Snow Cacao. Đây là một switch linear mới nhất của Kale. Switch có tạo top hoa xi bằng palm, stem palm giống khuôn của Kale Cream và Kale PCB. Bottom hoa xi bằng BA66 rất giống với là của Kale PCB luôn. Switch có travel ở 3,6 mm, lò xo 21 mm và lượng bottom out 45 gram.